Đừng nói gì vào mic này cả, em sẽ có cơ hội thắng 50.000. Ok, chơi không? Em không chơi. Có chơi không? Em hiểu là luật chơi không? Đừng nói gì mic mà thắng 50.000 nhá. Ok. Hình như là bạn bị lag thật à, có bị lag không? Em tên gì? Em thích ăn rau rền không? Một đứa con gái ngày hôm nay nó hứng lên thì nó bảo là có, nó đéo hứng nữa ngày mai lại bảo là không. Em thường con gái không nói gì là đồng ý đúng không em? Đéo, đéo và đéo. Em học cái gì đấy? À, học học vẽ. Ok. Tối đi chơi với anh nhá. Em đẹp, em có quyền. Em nhìn anh đẹp trai không? Chúc mừng. Sao em giỏi đấy, em xem cái này. Perfect. Anh nói thật, anh đùa đâu. Bây giờ em có thể nói được rồi. Em cảm ơn.